Chào bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ phân tích thị trường mà còn lắng nghe chính mình trong từng nhịp biến động của giá. Trong video hôm nay chúng ta sẽ cùng ngẫm về một khái niệm đã trở nên quá quen thuộc, kỷ luật trong trading. Có lẽ bạn đã nghe đến nó hàng trăm lần, có lẽ bạn đã từng tự nhắc mình phải kỷ luật hơn mỗi khi mắc sai lầm. Nhưng có bao giờ bạn ngồi thật lặng để nhìn lại? Kỷ luật thực sự là gì? Nó là nguyên tắc sống, là công cụ, hay chỉ là một lời nói sáo rỗng mà chúng ta thường dùng để an ủi chính mình? Video này không nhằm dạy bạn cách rèn kỷ luật, mà là một cuộc hành trình nội tâm để bạn tự chạm vào ánh sáng tỉnh thức bên trong, nơi kỷ luật không còn là một gánh nặng, mà là một trạng thái sống. Hãy cùng ngồi xuống, hít một hơi sâu và lắng nghe câu chuyện của chính bạn qua từng lời, từng ý tưởng trong video hôm nay. Trong thế giới trading, có những cụm từ được lặp đi lặp lại đến mức trở thành khẩu hiệu. Hãy có kỷ luật, tuân thủ kế hoạch, cắt lỗ đúng điểm, không giao dịch theo cảm xúc. Chúng ta nghe nhiều đến mức tai đã quen, tâm đã lởn. Kỷ luật, một lời khuyên đúng nhưng ngày càng trở nên sáo rỗng. Nhưng vấn đề không nằm ở bản thân kỷ luật, mà nằm ở cách chúng ta tiêu hóa nó. Tựa như một món ăn bổ dưỡng mà ta chỉ nhìn qua ảnh rồi tưởng rằng đã no bụng. Kỷ luật trở thành một thứ lý thuyết treo lơ lửng, được nói ra nhiều hơn là thực hành, được hiểu bằng đầu nhiều hơn bằng trái tim. Và rồi một ngày, ta sẽ chạm vào sự thật, rằng trading không phải là cuộc săn lùng các chiến lược hoàn hảo, mà là hành trình nhẫn nại đối diện với chính mình. Kỷ luật không còn là khẩu hiệu, mà trở thành ngọn đuốc soi đường giữa màn sương hỗn loạn. Khi kỷ luật bị biến thành lý thuyết trống rỗng, hãy thử nhớ lại những lần bạn lướt qua một cuốn sách trading, một video chia sẻ hay một status của ai đó trên mạng. Phải có kỷ luật. Nhưng rồi sau đó điều gì xảy ra? Bạn tiếp tục vào lệnh theo cảm hứng, rời stop loss vì sợ thua, gồng lệnh sai vì có khi nó quay đầu, và lý trí im lặng đứng bên lề. Kỷ luật trở thành một sáo ngữ bởi nó không đi kèm trải nghiệm thật. Nó chỉ là một món đạo lý trên môi kẻ chưa bao giờ bước qua những cơn đau của thị trường. Đó là lý do tại sao, dù ta nói phải có kỷ luật trăm lần, ta vẫn phá vỡ nó như một thói quen bản năng. Kỷ luật, nếu không được thấm qua những vết thương thật sự, sẽ mãi chỉ là lời nói gió bay. Trading, phép tu trong đời thường. Khi bạn đối diện với biểu đồ, thực chất bạn đang đối diện với nội tâm của chính mình. Mỗi cú click chuột là một phản ứng. Mỗi lần phá kỷ luật là một lời thú nhận rằng bạn vẫn còn đang bị cái tôi chi phối. Trading không khác gì một pháp tu. Nó không phải nơi để thể hiện sự thông minh, mà là nơi để gột rửa bản ngã. Người có thể giữ vững kỷ luật trong từng nhịp giá không phải là người máy lạnh lùng, mà là người đã từng đau, từng thua, từng tan nát đến mức không còn gì để bám víu ngoài sự tỉnh thức. Kỷ luật thật sự không đến từ việc ghi chú lên giấy, mà từ việc quan sát bản thân mình trong mỗi khoảnh khắc biến động. Nó không phải là khuôn mẫu ép bản thân tuân theo, mà là sự tự do nội tại khi không còn phải chạy trốn cảm xúc. Những lần vỡ kỷ luật là thầy, không phải tội đồ. Có bao lần bạn trách mình vì không giữ được kỷ luật? Bao lần bạn tự giày vò xem mình là một trader thất bại? Hãy thử nhìn khác đi, chính những lần phá vỡ kỷ luật ấy là bài học sống động nhất. Đó là nơi mà sự hiểu biết của bạn không còn lý thuyết, mà biến thành trải nghiệm thiêng liêng. Bạn không thể học được sự kiên nhẫn nếu chưa từng nóng vội. Bạn không thể học được sự buông bỏ nếu chưa từng cố chấp. Thị trường là tấm gương. Mỗi lần phá kỷ luật là một lần nó phản chiếu lại phần chưa được chữa lành bên trong bạn. Hãy học cách cảm ơn những lần sai lầm. Vì không có chúng, bạn sẽ không bao giờ thực sự hiểu thế nào là kỷ luật đến từ sự tỉnh thức. Kỷ luật không phải là gò bó mà là tự do. Nghịch lý thay, khi bạn thực sự có kỷ luật, bạn cảm thấy tự do hơn bao giờ hết. Không còn phải lo sợ mỗi lần vào lệnh, không còn rối trí giữa hàng tá tín hiệu, không còn bị cảm xúc giật dây. Bạn đơn giản chỉ lắng nghe thị trường, làm đúng những gì đã định và buông tay kết quả. Tự do không nằm ở việc làm gì cũng được, mà nằm ở khả năng giữ vững tâm mình trước muôn vàn lựa chọn. Tự do đến từ việc biết mình đang đi đâu và sẵn sàng không làm gì cả nếu không đúng điều cần làm. Đó là khi bạn hiểu rằng kỷ luật không phải giới hạn, mà là ánh sáng để bạn không bị lạc giữa mê cung thị trường. Kỷ luật, sự im lặng của một trái tim biết đủ. Những bậc thầy trading không ồn ào,
Họ không cần chứng minh điều gì. Họ chỉ lặng lẽ, đều đặn, bền bỉ, như hơi thở, như nhịp tim. Kỷ luật trong họ không phải là một nỗ lực căng thẳng, mà là một phần tự nhiên của con người đã được tôi luyện qua năm tháng. Muốn đến được nơi ấy, bạn phải chấp nhận đi qua rất nhiều lần ngã xuống và đứng dậy. Bạn phải nhìn vào phần yếu đuối của mình mà không né tránh. Bạn phải học cách tha thứ cho bản thân mỗi lần phá kỷ luật và rồi tiếp tục. Cuối cùng, kỷ luật không còn là hành động mà trở thành bản chất. Như dòng nước không cần nghĩ cách chảy, như mặt trời không cần nhắc mình mọc mỗi sáng. Bạn sống với kỷ luật như sống với hơi thở, nhẹ nhàng, bền bỉ, sâu lắng. Hành trình biến sáo rỗng thành sự thật. Kỷ luật là lời nói sáo rỗng, cho đến khi bạn thật sự sống với nó. Và điều kỳ diệu là bạn không cần phải hoàn hảo. Bạn chỉ cần trung thực với chính mình từng chút một, mỗi ngày một chút thôi. Hôm nay phá kỷ luật, hãy quan sát. Ngày mai, thử lại. Mỗi lần quan sát là một lần gieo hạt tỉnh thức. Một ngày kia, bạn sẽ thấy mình không còn phải gồng lên để giữ kỷ luật nữa, mà đơn giản là sống đúng với mình. Tĩnh tại giữa động, lặng thầm làm chủ sóng gió. Kỷ luật, nếu chỉ được viết lên sách hay dán trên tường, sẽ mãi là lời hô hào trống rỗng. Nhưng nếu bạn sống với nó, bạn sẽ thấy nó là cánh cửa mở ra một trạng thái thảnh thơi giữa dòng biến động. Một trader có kỷ luật thật sự không phải là người cứng nhắc, mà là người tỉnh thức và linh hoạt, có thể lặng yên giữa bão giông mà vẫn thấy rõ hướng đi. Trading là hành trình trở về với tâm tĩnh lặng giữa chợ đời sóng gió. Và kỷ luật không còn là gánh nặng, mà là ánh sáng từ bên trong, dẫn đường cho bạn bước đi vững chãi, từng nhịp một, với tất cả lòng tin vào con đường mình chọn. Trading là một cuộc chơi trí tuệ, nhưng vượt lên trên tất cả, đó là một hành trình tâm linh. Ở nơi mà mọi thứ đều chuyển động không ngừng, kỷ luật không phải là xiềng xích, mà là nơi trú ngụ cuối cùng của sự bình an. Nếu hôm nay bạn vẫn còn đang lạc lối, vẫn đang chiến đấu với chính mình trong từng cú click chuột, thì đừng vội buồn. Mỗi lần ngã xuống là một lần bạn học thêm về bản thân, và mỗi lần đứng dậy là một dấu hiệu bạn đang trưởng thành hơn trên con đường này. Mong rằng video này sẽ không chỉ là một nội dung, mà là một tấm gương để bạn soi thấy chính mình, và từ đó bắt đầu bước những bước vững chãi hơn, tĩnh lặng hơn, giữa dòng thị trường luôn đổi thay. Cảm ơn bạn đã lắng nghe cùng Ngẫm Trading. Hẹn gặp lại trong những hành trình sâu sắc tiếp theo.